Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phạt Học. Đây là series Tán Thán Duyên Khởi. Tập 3. Mỗi tôn giáo có chừng mục đích không? Trong tập trước, Ngài Dalai Lama đã giải thích Phật Pháp là gì, làm rõ ý nghĩa của chữ Pháp như sự bảo hộ khỏi khổ đau, và nhấn mạnh rằng trong tâm của Pháp không nằm ở cầu xin, mà ở sự chuyển hóa nơi tâm. Khi đã làm rõ rằng Phật Pháp không phải là một hệ thống niềm tin thuần túy, và chữ Pháp mang ý nghĩa chuyển hóa nội tâm, Ngài Dalai Lama tiếp tục mở rộng vấn đề sang một câu hỏi thường xuyên được đặt ra. Giữa các tôn giáo khác nhau, rốt cuộc có chung mục đích hay không? Theo Ngài, nếu nhìn bề mặt, các truyền thống tôn giáo dường như rất khác nhau. Có những tôn giáo thừa nhận một đấng sáng tạo toàn năng. Có những truyền thống không chấp nhận khái niệm ấy. Có hệ thống nói nhiều về linh hồn vĩnh cửu. Có hệ thống phủ nhận hoàn toàn một bản ngã bất biến. Có con đường đặt trọng tâm vào thiên đường sau khi chết. Có con đường hướng đến giải thoát ngay trong đời này. Nhưng nếu đi sâu hơn vào mục đích căn bản, Ngài Dalai Lama cho rằng mọi truyền thống chân chính đều gặp nhau ở một điểm, giúp con người giảm khổ đau và đạt được sự an ổn nội tâm. Từ góc nhìn ấy, tôn giáo không tồn tại để tranh luận hơn thua về triết lý, mà để đáp ứng những nhu cầu tâm lý và tinh thần khác nhau của con người. Mỗi cá nhân có căn cơ, khuynh hướng và điều kiện sống khác nhau, nên không thể có một con đường duy nhất phù hợp cho tất cả. Ngài Dalai Lama phân biệt rõ hai nhóm truyền thống lớn. Nhóm thứ nhất là các tôn giáo hữu thần, tin vào một đấng sáng tạo với bản chất từ bi và toàn năng. Trong những truyền thống này, khi con người đối diện khổ đau, họ tìm được sự an ủi bằng cách phó thác bản thân cho tình thương vô hạn của đấng ấy. Việc quy phục và phục vụ Thượng Đế giúp làm suy yếu sự chấp ngã, từ đó mang lại sự bình an cho tâm. Nhóm thứ hai là các truyền thống không thừa nhận đấng sáng tạo, mà đặt nền tảng trên luật nhân quả và tính tất yếu của điều kiện. Phật Pháp thuộc về nhóm này. Theo cách nhìn này, khổ đau và hạnh phúc không phải là sự ban phát hay trừng phạt, mà là kết quả của những nguyên nhân và điều kiện đã được tạo ra trước đó. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, hai cách tiếp cận này không đối lập về mặt mục đích, mà chỉ khác nhau về phương pháp. Một bên sử dụng niềm tin vào Thượng Đế để làm mềm cái tôi, bên còn lại sử dụng trí tuệ thấy rõ vô ngã để đạt đến cùng kết quả. Trong Phật Pháp, việc không thừa nhận đấng sáng tạo không phải là sự phủ định hay phản bác các tôn giáo khác. Đó chỉ là một cách tiếp cận khác, phù hợp với những người có khuynh hướng suy xét và phân tích. Phật Pháp cho rằng, nếu mọi hiện tượng đều do nhân và duyên sinh khởi, thì không cần đến một thực thể sáng tạo độc lập để giải thích thế giới. Từ đây, Ngài Dalai Lama đi sâu vào một điểm phân biệt quan trọng hơn nữa. Vấn đề về bản ngã. Một số truyền thống không hữu thần vẫn chấp nhận sự tồn tại của một linh hồn hay từ ngã thượng hạng, một thực thể trải nghiệm khổ đau và hạnh phúc xuyên suốt các đời sống. Phật Pháp thì không. Theo Phật Pháp, cái gọi là con người chỉ là sự kết hợp tạm thời của các yếu tố tâm, sinh lý, không có một chủ thể bất biến đứng sau. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, đây là một đặc điểm rất riêng của Phật Pháp. Chính vì không thừa nhận một từ ngã thường hạng, Phật Pháp mới có thể chỉ ra rằng con người là chủ nhân của nghiệp và cũng là người có khả năng chuyển hóa nghiệp. Không có một linh hồn cố định bị trói buộc vĩnh viễn, nên giải thoát là điều khả thi. Tuy nhiên, Ngài cũng thẳng thắn cho rằng, không phải ai cũng sẵn sàng tiếp nhận quan điểm này. Với một số người, niềm tin vào một bản ngã hay một đấng tối cao lại là phương tiện hữu hiệu giúp họ sống có đạo đức, nuôi dưỡng tình thương và sự nhẫn nại. Trong trường hợp ấy, niềm tin đó vẫn có giá trị thực tiễn. Chính vì vậy, Ngài Dalai Lama nhiều lần nhấn mạnh rằng không nên dùng Phật Pháp để phủ nhận hay công kích các truyền thống khác. Sự đa dạng của tôn giáo phản ánh sự đa dạng của tâm thức con người. Điều quan trọng không phải là triết lý nào đúng hơn trên lý thuyết, mà là con đường nào giúp một con người cụ thể giảm bớt tham, sân, si và sống thiện lành hơn.
Ngài cũng nhắc lại rằng, ngay trong Phật Pháp, Đức Phật cũng không chỉ giảng dạy một loại giáo lý duy nhất. Tùy theo căn cơ của người nghe, Ngài đã giảng dạy những pháp môn khác nhau, thậm chí có những lời dạy mang tính phương tiện, không phản ánh chân lý tối hậu, nhưng vẫn hữu ích trong một giai đoạn tu tập nhất định. Điều này cho thấy, mục đích của giáo pháp không phải là xây dựng một hệ thống triết học hoàn hảo, mà là giải quyết khổ đau thực tế của con người. Nếu một quan điểm, dù không phù hợp với cái thấy tối hậu, nhưng giúp con người nuôi dưỡng lòng từ bi và sống có trách nhiệm, thì quan điểm ấy vẫn có giá trị trên phương diện phương tiện. Từ góc nhìn đó, Ngài Dalai Lama kết luận rằng, khi nhìn các tôn giáo bằng con mắt đối lập, con người dễ rơi vào tranh cãi và chia rẽ. Nhưng khi nhìn bằng con mắt của mục đích chung, giảm khổ và tăng trưởng an lạc, thì sự khác biệt trở thành điều cần thiết, chứ không phải điều đáng loại trừ. Trong mạch tư duy này, Phật Pháp không tự đặt mình ở vị trí đối nghịch với các tôn giáo khác. Phật Pháp chỉ đơn giản là một con đường dành cho những ai muốn hiểu khổ đau thông qua nhân quả, vô ngã và sự vận hành của tâm. Và chính trên nền tảng ấy, giáo lý duyên khởi, mà các bậc luận sư như luận sư Long Thọ đã tán thán và khai triển, mới trở thành trục trung tâm, giúp Phật Pháp vừa không rơi vào cực đoan thần quyền, vừa không rơi vào chủ nghĩa hư vô. Trong tập tiếp theo, Ngài Dalai Lama sẽ đi vào khái niệm trung tâm của toàn bộ Phật Pháp. Đó là duyên khởi, đồng thời làm rõ những hiểu lầm phổ biến khiến giáo lý này thường bị diễn giải sai. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.